Chào các bé ơi, hôm nay bé cùng cô tìm hiểu về tên các phương tiện giao thông nhé. Xe gì đây? Xe cứu hỏa. Xe cứu hỏa. Xe cứu hỏa. Xe gì đây? Xe buýt. Xe buýt. Xe buýt. Xe gì đây? Xe tải. Xe tải. Xe tải. Xe gì đây? Xe chở đất. Xe chở đất. Xe chở đất. Xe gì đây? Xe chở rác. Xe chở rác. Xe chở rác.
đây? Xe ô tô. Xe ô tô. Xe ô tô. Xe gì đây? Xe đạp. Xe đạp. Xe đạp. Xe gì đây? Xe mô tô. Xe mô tô. Xe mô tô. Xe gì đây? Xe máy. Xe máy. Xe máy. Bài học đến đây là hết rồi. Các bạn nhớ like và subscribe kênh nhé. Bye bye.